Xin chào tất cả mọi người, chào mọi người đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn móc một chiếc lá cải thảo, một cái hình ảnh mô phỏng cải thảo như thế này ạ. Thì cái sản phẩm này có kích thước tham khảo là khoảng 5,5 nhân chiều này là 5,5 cm nhé, và chiều này là 3,5 cm ạ. Với sử dụng là sợi cốt tông Việt Nam 1mm và kim móc 2.0mm ạ. Các bạn có thể sử dụng chiếc cải thảo này để làm trang trí kẹp tóc cho bé này, hoặc là mình trang trí cho trên váy áo, đồ dùng của bé cũng rất là xinh ạ. Đầu tiên thì các bạn sẽ móc giúp mình một chuỗi 12 mũi bính ạ. Một ạ, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 mũi bính như thế này ạ. Hàng họa tiết đầu tiên các bạn sẽ móc vòng quanh cái chuỗi bính này nhá. Hai bên hai đầu này, mũi thứ nhất và mũi thứ 12 các bạn sẽ móc là 3 mũi đơn vào đó. Đầu tiên, đây cái mũi đầu tiên nhá, mình giữ đấy ạ. Thì các bạn móc thêm một mũi bính nữa. Cái mũi bính này thì mình không đếm, không coi tồn tại, mà chỉ là để bắt vào hàng mới thôi ạ. Sau đó các bạn móc giúp mình 2 mũi đơn vào mũi bính này, mũi bính thứ hai từ kim móc ấy ạ. 1, 2. Sau đó 10 mũi bính tiếp theo, mỗi một mũi thì các bạn sẽ móc giúp mình là một mũi đơn ạ. 1 nhá. 2 nhá. 3. Cứ tương tự như vậy các bạn sẽ móc đến có trừ cái mũi cuối cùng ra thôi. Mỗi một mũi đơn và một mũi bính. Thì ở đây mình móc để các bạn dễ quan sát, do vậy là cái hàng mũi bính này nó hơi lỏng. Thì khi móc các bạn móc chặt tay giúp mình một chút nhé. Đến cái mũi cuối cùng này thì các bạn sẽ móc giúp mình là 3 mũi đơn vào đó như mình có nói lúc đầu đấy ạ. Để mình xoay sang phía còn lại, mình móc 1 này, 2 này, 3 nhá. Các bạn có thể kéo cái dây này để nó chặt lại. Sau đó mình xoay sang phía còn lại của chuỗi bính, các bạn móc 11 mũi đơn và 11 mũi bính tiếp ạ. Cái mũi bính đầu tiên, mũi thứ 10, một mũi đơn này, 2 này, cứ như vậy nhá. Mũi thứ 11 thì chính là một cái mũi để bù vào cái vị trí đầu tiên này để mình có 3 mũi đơn khi bắt đầu ạ. Ở đây thì các bạn sẽ móc sang hàng thứ hai luôn mà mình không nối hết hàng ạ. Thì vào cái chân mũi đơn đầu tiên ạ, và mũi này, đây là 2 mũi vào một chân nhá. Thì mình móc vào cái mũi đầu tiên 2 mũi đơn ạ. Một này, 2 này. Sau đó bên mũi tiếp theo cũng là 2 mũi đơn ạ. Hay nói cách khác là tại 3 cái mũi đơn ở hai đầu này thì mỗi cái mũi đơn đó các bạn sẽ móc là 2 mũi đơn và 1 mũi đơn. Còn lại thì các bạn sẽ móc là 1 mũi đơn vào 1 mũi đơn ạ. Thì tiếp tục các bạn sẽ móc 1 mũi đơn vào mỗi mũi đơn ạ. Tuy nhiên thì ở đây mình sẽ chỉ móc đến 3 mũi thôi với chỉ trắng. Đấy, mình móc được thêm 2 mũi rồi nhá. Đến đây là cái 2 mũi ở một chân này. Sau đó 2 mũi tiếp theo này. Mũi thứ 3 thì mình sẽ vừa móc và vừa đổi màu chỉ ạ. Thì các bạn sẽ chỉ móc đến đây thôi nhá. Các bạn lấy dây lên như thế này và các bạn sẽ chuyển luôn sang cái chỉ xanh giúp mình. Mình giữ như thế này và lấy dây xanh lên, thế là được ạ. Cái dây trắng này thì mình sẽ giữ ở trong mũi móc để mình di chuyển ạ. Sau đó các bạn móc tiếp 7 mũi đơn còn lại với màu xanh ạ.
Các bạn móc tiếp bình thường nhá, 7 mũi đơn với màu xanh cho đến cái vị trí đầu bên này. Tại đây thì mình như mình có nói lúc đầu ấy, thì 3 cái mũi đơn ở cái đầu tròn này thì các bạn sẽ móc là 2 mũi đơn và 1 mũi đơn ạ. Thì với cái chỉ xanh này các bạn cũng vẫn móc như vậy, 2 mũi này vào một chân, tiếp tục như thế, 1 2, thêm một lần nữa, 1 2. Sau đó thì các bạn sẽ lại móc một mũi đơn vào 7 và một mũi đơn tiếp, lặp lại 7 lần nữa, tức là để đối xứng sang phía bên này đấy ạ. 1 2. Các bạn cứ móc như vậy nhé, đến mũi thứ 7 thì mình cũng sẽ vừa móc và vừa đổi màu chỉ ạ. Thì cái chỉ trắng thì các bạn sẽ cứ giữ nó đi ở trong cái mũi móc để mình di chuyển sang phía đối diện ạ. Mũi thứ 7 nhá, các bạn cũng sẽ vừa móc như thế đến đây thì mình sẽ đổi sang cái chỉ màu trắng. Và móc tiếp với màu trắng. Thì khi mà mình móc chỉ trắng thì mình cũng sẽ giữ cái chỉ xanh ở trong mũi móc của mình. Các bạn sẽ móc tiếp 3 mũi đơn. 1 2 3 mũi đơn màu trắng. Sau đó thì sẽ là móc 2 mũi đơn và 1 mũi đơn cho đủ mũi ở đầu bên này đấy ạ. Hàng thứ 3 cũng là hàng cuối cùng ạ. Thì ở đầu bên này các bạn sẽ móc là sau 2 cái mũi và 1 mũi cuối cùng hàng trước này, các bạn móc 1 mũi đơn và 1 mũi đơn ạ. Sau đó thì 2 mũi đơn và 1 mũi đơn tiếp, lặp lại như vậy 2 lần. Lần nhất này, lần thứ hai 1 mũi đơn và 1 mũi đơn, sau đó 2 mũi đơn và một chân. Rồi tiếp đến các bạn sẽ móc là 3 mũi đơn vào 3 mũi đơn tiếp theo. Mũi thứ 3 thì mình sẽ đổi màu chỉ. Thì đây ạ. 1 2. Đến mũi thứ 3 thì mình sẽ đổi sang chỉ xanh. Với chỉ xanh nhá, các bạn 2 mũi đầu tiên thì các bạn sẽ móc giúp mình là 2 mũi đơn. Hai mũi đơn ạ. 5 mũi tiếp theo thì các bạn sẽ các bạn sẽ móc cho mình là 5 mũi kép kèm theo với mũi kép nữa. Mũi kép đó là cái mũi gọi là mũi hạt, mũi vòng tròn này ạ. Thì đầu tiên các bạn sẽ móc nhé, là mũi kép này. Sau đó là 3 mũi bính ạ. Và 1 mũi chuột vào cái mũi kép này. Tiếp theo cũng vậy, 1 mũi kép vào 1 mũi đơn, sau đó 3 bính, 1 trượt và mũi kép. Các bạn lặp lại như vậy thêm 3 mũi nữa. Với 6 cái mũi ở trên đầu tròn này thì các bạn sẽ móc giúp mình là 2 mũi kép và 1 mũi. Và đương nhiên là mình vẫn thêm cái mũi như thế này nhá, mũi hạt và tròn này này. Thì mũi đầu tiên nhá, là 1 kép này, 3 mũi bính, 1 trượt và mũi kép. Sau đó vẫn tại chân móc đó các bạn móc thêm 1 mũi kép nữa. Rồi 3 bính, 1 trượt và mũi kép này. Tương tự như vậy các bạn lặp lại thêm trên 5 mũi tiếp ạ. Là cứ 2 mũi kép vào một chân. Và với 2 mũi kép đấy thì mình móc thêm cái mũi hạt như thế này. Đây là sau khi mà móc xong 6 cái mũi mũi ở đầu tròn ấy, các bạn nhìn thấy bắt đầu từ đây nhá, là 2 mũi vào một chân ạ. 2 mũi vào một chân ạ. Thì tiếp theo đây là lần thứ 2 này, lần thứ 3 này, lần thứ 4 này, lần thứ 5 này,
và lần thứ 6 á. Sau đó thì cũng tương tự với 4 mũi kép tiếp theo các bạn cũng sẽ móc tương tự như vậy giúp mình móc một kép vào với một mũi đơn thôi nhá. Một kép này vẫn kèm theo mũi hạt đấy ạ. 3 bính, một trượt, lần thứ 2 cũng 3 bính, một trượt. Các bạn làm thêm 2 mũi nữa nhé. Mũi thứ 5 thì các bạn sẽ chỉ móc mũi kép thôi ạ. Đây ạ, mũi thứ 5. Mũi thứ 6 và mũi thứ 7 thì các bạn sẽ móc là mũi đơn ạ. Một mũi đơn. Mũi thứ 7 thì mình sẽ chuyển sang chỉ trắng. Rồi sau đó các bạn bóc 3 mũi đơn vào 3 mũi đơn tiếp theo với màu trắng ạ. Thì mũi đơn tiếp theo các bạn sẽ móc 2 mũi đơn vào một mũi đơn. 1 2. Sau đó là một mũi đơn ạ. Một mũi đơn vào một mũi đơn. Các bạn móc cho mình 2 mũi trượt vào 2 mũi đơn tiếp theo. 1 này, 2 này. Và mình kết thúc tại đây ạ. Các bạn giấu chỉ thừa nhé. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong cái chiếc cải thảo này rồi ạ. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.